Hãy tưởng tượng bạn đi ngủ với khối tài sản tích góp suốt nhiều năm, và chỉ sau 48 giờ, khi thức dậy, bạn phát hiện mỗi lượng vàng mình nắm giữ đã bốc hơi gần 20 triệu đồng. Đó không phải là một phép ẩn dụ, đó là điều đã thực sự xảy ra với hàng ngàn người Việt Nam vào đầu tháng 2 năm 2026. Từ vùng đỉnh lịch sử hơn 191 triệu đồng, giá vàng miếng SJC đã lao dốc như một chiếc máy bay mất độ cao, xuyên thủng hàng loạt mốc tâm lý chỉ trong vài phiên giao dịch. Một cú rơi đủ nhanh để khiến bất kỳ hầm trú ẩn nào cũng trở nên đáng sợ. Nhưng điều đáng lo không nằm ở con số, điều đáng lo là câu hỏi phía sau nó. Tại sao vàng lại sụp đổ đúng vào thời điểm thế giới bất ổn nhất? Liệu đây chỉ là một đợt chốt lời thông thường hay là dấu hiệu bề mặt của một cuộc tái sắp xếp sâu hơn trong trật tự tiền tệ toàn cầu? Trong video này, chúng ta sẽ không bàn về việc nên mua hay bán. Chúng ta sẽ đi sâu hơn, bóc tách những lực vô hình đang kéo giá vàng đi xuống trong ngắn hạn và đồng thời nâng tầm vai trò của nó trong dài hạn. Nếu rời đi ngay lúc này, bạn có thể sẽ bỏ lỡ bức tranh lớn nhất của tài sản thế kỷ 21. Phần 1. Tuần lễ đen tối và cơn địa chấn tâm lý tại Việt Nam. Để hiểu điều gì đang chờ đợi phía trước, chúng ta cần bắt đầu bằng việc nhìn thẳng vào hiện tại, một hiện tại gây choáng váng với rất nhiều người. Sáng ngày 2 tháng 2 năm 2026, thị trường vàng Việt Nam bước vào một trong những tuần giao dịch khốc liệt nhất trong lịch sử hiện đại. Tại các doanh nghiệp kinh doanh vàng lớn như SJC, DOJI hay Bảo Tín Minh Châu, bảng giá liên tục thay đổi chỉ trong vài phút với sắc đỏ chiếm gần như toàn bộ màn hình. Giá vàng miếng SJC nhanh chóng xuyên thủng mốc 170 triệu đồng mỗi lượng, một ngưỡng tâm lý từng được xem là vùng phòng thủ, rồi lùi sâu về khu vực 165 đến 168 triệu đồng. Chỉ trong chưa đầy một tuần, mỗi lượng vàng đã mất hơn 24 triệu đồng so với đỉnh lịch sử thiết lập trước đó không lâu. Với nhiều nhà đầu tư cá nhân, đây không chỉ là một con số trên bảng giá, đó là sự bốc hơi của khoản tiết kiệm tích lũy trong nhiều năm, thậm chí nhiều thập kỷ. Điều đáng chú ý là cú sụt giảm này không diễn ra trong trạng thái bình thường của thị trường. Nó xảy ra trong bối cảnh tâm lý vốn đã căng thẳng, khi thế giới liên tục đối mặt với xung đột địa chính trị, lạm phát dai dẳng và bất ổn tài chính tại nhiều nền kinh tế lớn. Chính vì vậy, phản ứng của thị trường không chỉ là điều chỉnh giá, mà là một cú sốc tâm lý mang tính dây chuyền. Không chỉ vàng miếng, vàng nhẫn, vốn thường được xem là ít biến động hơn, cũng không tránh khỏi làn sóng bán tháo. Trong một số phiên giao dịch đầu tuần, giá vàng nhẫn giảm từ 4 đến 5 triệu đồng mỗi lượng. Người dân xếp hàng tại các cửa hàng không phải để mua mà để bán ra trong tâm thế lo ngại rằng giá có thể tiếp tục lao dốc. Ở cấp độ toàn cầu, diễn biến không mấy khả quan hơn. Giá vàng thế giới đồng thời giảm mạnh từ vùng cao xuống dưới mốc 4.700 USD mỗi ounce. Sự đồng pha giữa thị trường trong nước và quốc tế đã củng cố tâm lý rằng đây không phải là một biến động cục bộ mà là một cú điều chỉnh mang tính hệ thống. Vậy, điều gì đã kích hoạt tuần lễ đen tối này? Yếu tố đầu tiên được nhắc đến nhiều nhất đến từ Mỹ, việc Tổng thống Donald Trump chính thức đề cử Kevin Warsh, một nhân vật có quan điểm tiền tệ cứng rắn, vào vị trí Chủ tịch Cục Dự trữ Liên bang, đã khiến thị trường nhanh chóng điều chỉnh kỳ vọng. Đồng USD mạnh lên, lợi suất trái phiếu tăng và vàng, một tài sản không tạo ra dòng tiền, lập tức chịu áp lực. Tuy nhiên, nếu chỉ dừng lại ở yếu tố này, chúng ta sẽ bỏ lỡ bức tranh đầy đủ. Thực tế cho thấy, cú sụp giảm không chỉ đến từ thay đổi kỳ vọng chính sách, mà còn từ một cơ chế kỹ thuật quen thuộc nhưng thường bị xem nhẹ, căng thẳng thanh khoản trong hệ thống tài chính. Khi thị trường chứng khoán toàn cầu rung lắc, các quỹ đầu cơ và tổ chức tài chính lớn buộc phải đáp ứng các yêu cầu ký quỹ ngày càng cao. Trong những thời điểm như vậy, họ không bán những tài sản kém thanh khoản trước, mà bán những tài sản dễ bán nhất. Vàng, dù được xem là hầm trú ẩn, lại chính là một trong những tài sản thanh khoản cao nhất. Điều này dẫn đến một nghịch lý, vàng bị bán tháo không phải vì mất vai trò, mà vì nó có thể nhanh chóng chuyển thành tiền mặt để cứu các vị thế khác trong danh mục. Lịch sử tài chính cho thấy hiện tượng này không hề mới. Trong khủng hoảng năm 2008 hay giai đoạn đầu của đại dịch năm 2020, vàng cũng từng giảm mạnh trong ngắn hạn trước khi bước vào các chu kỳ tăng dài hơn. Mẫu hình này lặp lại khi thị trường đối mặt với nhu cầu tiền mặt đột ngột. Tại Việt Nam, cú sốc giá còn bị khuếch đại bởi đặc thù thị trường nội địa.
Sự chênh lệch giữa giá vàng trong nước và thế giới cùng với cơ cấu cung cầu tập trung khiến biến động thường diễn ra với biên độ lớn hơn. Khi tâm lý hoảng loạn xuất hiện, lực bán từ nhà đầu tư cá nhân dễ dàng đẩy giá đi xa hơn so với mức điều chỉnh toàn cầu. Nhưng khi đám đông đang phản ứng bằng cảm xúc, thì ở một tầng khác của hệ thống, một diễn biến trái ngược lại đang âm thầm diễn ra. Các ngân hàng trung ương nương hạn không ngừng theo dõi biến động và trong nhiều trường hợp, coi những nhịp giảm mạnh như vậy là cơ hội tái cân bằng dự trữ, chứ không phải tín hiệu rút lui. Sự đối lập này giữa hoảng loạn ngắn hạn và tính toán dài hạn chính là chìa khóa để hiểu rằng cú sụp giảm vừa qua không chỉ là một câu chuyện về thị trường mà là điểm giao nhau giữa tâm lý, thanh khoản và cấu trúc quyền lực tài chính toàn cầu. Và để hiểu rõ hơn vì sao niềm tin lại đang dịch chuyển theo những cách khó thấy trên biểu đồ giá, chúng ta cần mở rộng góc nhìn sang một yếu tố sâu hơn, địa chính trị và an ninh tài chính quốc gia. Phần 2. Địa chính trị và cuộc dịch chuyển âm thầm của niềm tin. Trong mọi giai đoạn bất ổn lớn của lịch sử tài chính, vàng luôn đóng một vai trò đặc biệt, không phải vì nó tăng giá nhanh nhất, mà vì nó là nơi niềm tin tìm đến khi các cấu trúc quen thuộc bắt đầu lung lay. Sau năm 2022, trật tự tài chính toàn cầu đã bước sang một giai đoạn khác. Việc Mỹ và các đồng minh đóng băng hơn 300 tỷ USD dự trữ ngoại hối của Nga không chỉ là một biện pháp trừng phạt địa chính trị, nó đã tạo ra một tiền lệ mang tính hệ thống. Tài sản tài chính, dù được coi là an toàn, vẫn có thể trở thành công cụ chính trị nếu nằm ngoài tầm kiểm soát chủ quyền. Kể từ thời điểm đó, một câu hỏi mới xuất hiện trong các phòng họp ngân hàng trung ương. Dự trữ quốc gia có thực sự thuộc về mình hay không? Câu trả lời ngày càng rõ ràng. Tiền gửi, trái phiếu và các tài sản định danh bằng ngoại tệ đều gắn liền với hệ thống pháp lý và chính trị của quốc gia phát hành. Chỉ có vàng vật chất, được cất giữ trong lãnh thổ quốc gia mới nằm ngoài rủi ro này. Đó là lý do làn sóng hồi hương vàng tăng tốc trong những năm gần đây. Ba Lan là một ví dụ điển hình. Việc nước này vận chuyển hàng trăm tấn vàng từ London về Warsaw không đơn thuần là một động thái kinh tế. Nó là tuyên bố về chủ quyền tài chính trong một thế giới ngày càng phân cực. Đức, Hà Lan và một số quốc gia khác cũng đối mặt với áp lực chính trị nội bộ tương tự, yêu cầu minh bạch và kiểm soát trực tiếp kho dự trữ vàng quốc gia. Ở cấp độ chiến lược, vàng đang được tái định nghĩa như một phần của an ninh quốc gia, tương tự năng lượng như lương thực. Một quốc gia có thể thiếu dự trữ ngoại hối trong ngắn hạn, nhưng nếu nắm giữ vàng vật chất, họ vẫn giữ được mỏ neo niềm tin trong các kịch bản khủng hoảng hệ thống. Tuy nhiên, địa chính trị không chỉ tạo ra lực cầu dài hạn cho vàng, nó cũng tạo ra những áp lực giảm giá trong ngắn hạn, và đây là điểm thường bị hiểu sai. Nhật Bản là một ví dụ quan trọng. Với tỷ lệ nợ công vượt xa GDP, hệ thống tài chính Nhật đặc biệt nhạy cảm với biến động lợi suất trái phiếu chính phủ. Khi lợi suất tăng mạnh vào đầu năm 2026, các định chế tài chính Nhật buộc phải tái cân đối bảng cân đối kế toán, bán bớt tài sản ở nước ngoài để thu hồi vốn trong nước. Vàng với tính thanh khoản cao trở thành một trong những tài sản bị bán ra đầu tiên. Điều này tạo ra áp lực giảm giá ngắn hạn, nhưng không phản ánh sự suy yếu về vai trò chiến lược của vàng. Trái lại, nó cho thấy một nghịch lý quen thuộc. Trong giai đoạn căng thẳng nhất, vàng thường bị bán để cứu hệ thống, chứ không phải vì hệ thống không còn tin vào vàng. Vì vậy, khi nhìn vào cú sập giá hiện tại, điều quan trọng là phân biệt rõ ràng hai khái niệm: biến động giá do thanh khoản và dịch chuyển niềm tin mang tính cấu trúc. Giá có thể giảm vì nhu cầu tiền mặt tăng đột biến, nhưng niềm tin dài hạn đang di chuyển theo hướng ngược lại. Phần 3. Basel III, Ngân hàng Trung ương và sự tái định vị của vàng. Một trong những thay đổi quan trọng nhất của hệ thống tài chính toàn cầu trong thập kỷ qua không đến từ các tiêu đề báo chí mà đến từ các văn bản kỹ thuật. Basel III. Basel III không tạo ra một cuộc cách mạng, nhưng nó âm thầm điều chỉnh cách các ngân hàng nhìn nhận rủi ro và thanh khoản. Trong khuôn khổ này, vàng vật chất được phân bổ, tức vàng có thể xác định rõ quyền sở hữu, được nâng lên nhóm tài sản thanh khoản chất lượng cao. Điều này không biến vàng thành tiền pháp định, nhưng nó đưa vàng trở lại trung tâm bảng cân đối kế toán ngân hàng. Trước đây, vàng thường bị xếp vào nhóm tài sản rủi ro, bị chiết khấu mạnh khi tính vốn.
Điều đó khiến các ngân hàng có động lực hạn chế nắm giữ vàng. Basel III đã thay đổi logic này. Vàng vật chất nếu được lưu ký đúng chuẩn có thể được tính gần như đầy đủ giá trị thị trường trong dự trữ thanh khoản. Hệ quả là gì? Thứ nhất, nhu cầu vàng từ các định chế tài chính trở nên bền vững hơn, ít phụ thuộc vào chu kỳ đầu cơ. Thứ hai, vàng dần chuyển vai trò từ công cụ giao dịch sang tài sản cân bằng hệ thống. Song song với Basel III, các ngân hàng trung ương tiếp tục mua vàng với quy mô lớn. Điều đáng chú ý là họ mua vàng không vì giá ngắn hạn, mà vì rủi ro dài hạn của hệ thống tiền tệ dựa trên nợ. Trong một thế giới nơi thâm hụt ngân sách và nợ công tăng liên tục, vàng trở thành tài sản không gắn liền với nghĩa vụ của bất kỳ chính phủ nào. Đây là lợi thế mà không một đồng tiền pháp định nào có thể sở hữu. Ở chiều ngược lại, các quốc gia BRICS và nhiều nền kinh tế mới đang tìm cách đa dạng hóa hạ tầng tài chính, giảm sự phụ thuộc tuyệt đối vào đồng USD. Không phải để lật đổ USD trong ngắn hạn, mà để giảm rủi ro khi trật tự địa chính trị trở nên bất ổn. Các sáng kiến thanh toán song phương, sử dụng tài sản thực làm bảo chứng hay tăng vai trò của vàng trong thương mại năng lượng đều nằm trong logic này. Không phải tất cả đều sẽ thành công, nhưng chúng cho thấy một xu hướng rõ ràng. Niềm tin đang được phân tán, không còn tập trung vào một trung tâm duy nhất. Điều quan trọng cần nhấn mạnh là Basel III và các sáng kiến của BRICS không tạo ra kỷ nguyên vàng theo nghĩa lãng mạn. Vàng không thay thế hệ thống hiện tại, nó đóng vai trò van an toàn, giúp hệ thống linh hoạt hơn khi đối mặt với cú sốc. Và chính vì vậy, giá vàng có thể biến động mạnh trong ngắn hạn, nhưng vị trí của nó trong cấu trúc tài chính toàn cầu đang vững hơn bao giờ hết. Phần 4. Kết luận. Hiểu đúng vai trò của vàng trong thế giới mới. Cú sập giá vàng vừa qua, nhìn bề ngoài giống như một thất bại của hầm trú ẩn. Nhưng nếu nhìn sâu hơn, nó phản ánh một thực tế phức tạp hơn nhiều. Vàng không miễn nhiễm với biến động. Trong những giai đoạn thị trường cần tiền mặt gấp, vàng thường bị bán ra trước tiên. Điều này đã xảy ra trong khủng hoảng 2008, năm 2020 và đang lặp lại ở mức độ khác vào năm 2026. Nhưng điều đó không làm mất đi vai trò cốt lõi của vàng. Trong dài hạn, vàng không cạnh tranh với cổ phiếu về lợi nhuận, cũng không cạnh tranh với trái phiếu về dòng tiền. Nó tồn tại để giảm rủi ro hệ thống, không phải để tối đa hóa lợi nhuận ngắn hạn. Thế giới hiện nay đang đứng trước 3 xu hướng lớn: nợ công tăng cao, phân cực địa chính trị sâu sắc và niềm tin suy giảm vào các cấu trúc tài chính tập trung. Trong bối cảnh đó, việc các quốc gia và định chế giữ vàng nhiều hơn không phải là hoài cổ, mà là thích nghi. Đối với nhà đầu tư cá nhân, bài học quan trọng không nằm ở việc dự đoán giá sẽ lên bao nhiêu. Bài học nằm ở việc hiểu rõ vai trò của từng loại tài sản trong danh mục. Mua vàng bằng sự hoảng loạn thường dẫn đến sai lầm, nhưng phủ nhận hoàn toàn vai trò của vàng cũng là một cực đoan khác. Trong một thế giới đang viết lại luật chơi, sự tỉnh táo không đến từ cảm xúc mà đến từ hiểu biết, và hiểu biết trong dài hạn luôn là tài sản có giá trị nhất.